Ngày thứ 5 sau sự ra đi đột ngột của nam diễn viên Vu Mông Lung, người từng ghi dấu ấn sâu đậm với vai Bạch Chân Thượng Thần trong Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa, dư luận Trung Quốc tiếp tục rúng động. Từ mạng xã hội đến các diễn đàn kín, hàng loạt tài liệu và ghi chú mới được lan truyền, hé lộ những tình tiết khiến công chúng bàng hoàng. Những thông tin này chưa được xác thực nhưng đang thổi bùng lên làn sóng phẫn nộ và đòi hỏi công lý cho tài tử bạc mệnh. Theo nguồn tin ẩn danh, buổi tối định mệnh diễn ra tại penthouse của một chung cư cao cấp ở quận Triều Dương, Bắc Kinh. Đây là nơi ở của biên kịch họ Triệu, bạn thân nhiều năm của Vu Mông Lung, người từng chấp bút cho nhiều bộ phim chiếu mạng nổi tiếng. Camera an ninh ghi lại, bữa tiệc bắt đầu lúc 8 giờ 15 phút tối và chỉ kết thúc sau 2 giờ 40 phút sáng hôm sau. Danh sách rượu được tiêu thụ đêm đó cũng đủ khiến bất kỳ ai sốc nặng. 10 chai rượu mạnh, 24 chai bia, 4 chai vang đỏ, trong đó có cả một chai Satu Lafite Rothschild 1982 do một đại gia tặng riêng. Cô lao công của tòa nhà kể lại rằng, sáng hôm sau khi dọn dẹp, cả căn hộ nồng nặc mùi rượu, trên sofa vẫn còn vết nôn, thùng rác đầy chai rỗng và khăn giấy vứt bừa bãi. Camera thang máy ghi lại một khoảnh khắc quan trọng, 1 giờ 50 phút sáng, Vu Mông Lung được hai người đàn ông dìu vào, gương mặt tái nhợt, bước chân loạng choạng, miệng lẩm bẩm, không uống nữa. Nhưng lúc đó, người quản lý họ Lưu vẫn thúc ép, chén cuối đi, đừng làm mất hứng mọi người. Trong danh sách khách mời, có sự xuất hiện của đạo diễn họ Vương, người ban đầu phủ nhận có mặt, nhưng hình ảnh từ camera và nhân chứng tại hiện trường lại chứng minh điều ngược lại. Hình ảnh cho thấy, ông ngồi ngay cạnh Vu Mông Lung trong bữa tiệc. Thậm chí, 9 giờ 27 phút tối, đạo diễn Vương được ghi lại trong thang máy, mặc vest chỉnh tề, tay cầm 2 chai rượu. 2 giờ 3 phút sáng, ông rời đi một mình, gương mặt hốt hoảng, thậm chí va phải xe đẩy của lao công khi vội vã rời khỏi tòa nhà. Những chi tiết về người quản lý họ Lưu cũng dấy lên nhiều nghi vấn. Khoảng 1 giờ trước khi xảy ra sự việc, điện thoại của anh ta nhận 3 cuộc gọi liên tiếp từ một số ảo. Cuộc gọi cuối cùng diễn ra lúc 2 giờ 10 phút sáng, ngay sau đó, Lưu lập tức thúc giục mọi người giải tán. Chưa hết, một nhóm hacker tuyên bố đã lần ra lịch sử tìm kiếm trên máy tính của Lưu. Nội dung bao gồm: liều lượng gây tử vong của vodka 96 độ, cách phân hủy nhanh thuốc nhóm benzodiazepine, những góc không có camera ở quận Triều Dương, khám nghiệm tử thi có phát hiện được chất gây ảo giác mới không. Những dòng tìm kiếm này càng khiến dư luận tin rằng cái chết của Vu Mông Lung không đơn thuần chỉ là tai nạn do uống rượu quá liều. Biên kịch họ Triệu, chủ nhân bữa tiệc, cũng có động thái bất thường. Hàng xóm cho biết 4 giờ sáng hôm đó, họ bị đánh thức bởi tiếng động mạnh, thấy 4 người đàn ông mặc đồ đen ra vào căn hộ, khiêng nhiều thùng giấy. 3 ngày sau, Triệu đột ngột dọn khỏi nhà, leo lên một chiếc SUV đen không biển số. Theo cảnh sát, tín hiệu điện thoại cuối cùng của anh được phát hiện tại một thị trấn hẻo lánh ở tỉnh Hà Bắc, rồi hoàn toàn biến mất. Từ đó đến nay, biên kịch họ Triệu mất tích. Những ghi chú rò rỉ còn hé lộ danh sách 17 người có mặt trong đêm tiệc, nhiều cái tên thuộc hàng con ông cháu cha. Họ Lý, con trai phó giám đốc một đài truyền hình vệ tinh. Họ Trương, con gái người sáng lập một nền tảng thương mại điện tử nổi tiếng. Họ Trần, cháu trai ông trùm chuỗi rạp chiếu phim. Họ Chu, giám đốc điều hành công ty quảng cáo. Họ Ngô, đối tác một quỹ đầu tư tư nhân. Ngoài ra, một danh sách được lan truyền trên mạng cũng khiến dư luận dậy sóng. Trong đó có xuất hiện cái tên Đại Bằng, đạo diễn kiêm diễn viên nổi tiếng. Nhiều nguồn tin nói rằng, đêm hôm đó có 2 bàn tiệc, tổng cộng 17 người tham dự và Đại Bằng ngồi ở bàn bên cạnh. Đại Bằng cũng chính là đạo diễn bộ phim điện ảnh Nhiệt Liệt, phim có sự tham gia của Vương Nhất Bác và Hoàng Bột. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh, cho tới lúc này chưa có bằng chứng nào cho thấy anh có liên quan đến bi kịch của Vu Mông Lung. Bản thân những người chia sẻ thông tin cũng thừa nhận đây có thể chỉ là lời đồn thổi chưa kiểm chứng. Và còn nhiều nhân vật khác, hơn một nửa trong số đó, đều có liên hệ mật thiết với ngành giải trí. Một số nguồn thậm chí khẳng định bữa tiệc tối hôm đó là dịp đàm phán đầu tư đặc biệt cho một dự án phim mới. Đáng sợ hơn, tài liệu còn nhắc đến kim tiêm, thuốc mê được tìm thấy gần hiện trường, cùng nghi vấn Vu Mông Lung đã bị tiêm một chất lạ trước khi qua đời.
Một chiếc USB chứa dữ liệu quan trọng cũng biến mất, đồng thời, một khoản tiền trị giá hàng tỷ nhân dân tệ được chuyển ra nước ngoài ngay trong đêm xảy ra vụ việc. Một số chi tiết được thêu dệt thêm rằng trên cơ thể nạn nhân còn có dấu hiệu bị nhổ móng tay, khiến dư luận càng thêm phẫn nộ. Sức nóng vụ án lên đến đỉnh điểm khi hashtag liên quan đã cán mốc hơn 8 tỷ lượt đọc trên Weibo, tạo thành một trong những làn sóng tranh luận lớn nhất năm 2025. Cộng đồng mạng không ngừng đặt câu hỏi, tại sao cái chết của một diễn viên 37 tuổi lại kéo theo quá nhiều mắt xích quyền lực và sự che giấu bất thường đến vậy? Đáng chú ý, đây không phải lần đầu công ty quản lý của Vu Mông Lung bị tố cáo văn hóa ép rượu. Một thực tập sinh giấu tên kể lại rằng 3 năm trước, một nữ tân binh từng bị ép uống đến xuất huyết dạ dày, rồi công ty nhanh chóng bịt miệng bằng 200.000 tệ. Thậm chí, chỉ vài ngày trước khi qua đời, Vu Mông Lung còn viết trong nhóm bạn, hãy chịu đựng lần cuối nào, một dòng tin nhắn khiến người hâm mộ lạnh sống lưng. Tin đồn trên mạng xã hội cho rằng cảnh sát Bắc Kinh đã lập chuyên án, tạm triệu tập 8 người liên quan và thu giữ toàn bộ camera trong đêm xảy ra vụ việc. Nhưng đến nay, vẫn chưa có xác nhận chính thức. Các chi tiết ngày càng phức tạp, kéo theo sự xuất hiện của nhiều nhân vật quyền lực, khiến dư luận hoài nghi liệu sự thật có được công bố minh bạch. Quan trọng hơn, công chúng vẫn đặt câu hỏi nhức nhối, thi thể của Vu Mông Lung hiện đang ở đâu? Báo cáo khám nghiệm tử thi liệu có đưa ra kết luận cuối cùng hay sẽ bị che giấu trong vòng bí ẩn? Vu Mông Lung, chàng diễn viên sinh năm 1988, tuổi thơ mất cha sớm, chỉ còn lại mẹ già, nay ra đi trong uẩn khúc. Câu hỏi nhức nhối vẫn còn đó, liệu công lý có được thực thi hay sự thật sẽ bị chôn vùi trong bóng tối? Hãy theo dõi kênh 8790 và cùng chúng tôi đi tìm công lý cho Vu Mông Lung.